Hello, xin chào mọi người nhé. Nay chào mừng các bác đến với kênh VTD TV. Nay em vừa đi chợ về các bạn, mua được cái này, mấy cánh con gà tây về chiên ăn. Giờ đi chợ không biết ăn cái gì, nó thịt lợn đắt quá, ăn cái này rẻ, tiền ít, là ăn này thôi. Nay cái này em sẽ chiên theo phong cách riêng của em nhé. Các bác theo dõi nhé. Giờ em này đi rửa tập ướp nó đã. Đây là tí còn rác. Biết dụng cá luôn hết rồi. Trời hôm nay trên em nóng, quá nóng các bạn. Bây giờ 6 giờ đến nơi nóng lắm. Rồi, tác rửa. Đây, đỏ phết cái tưởng nước. Đây. Này ăn ngập mồm. Đây em mua 6 lạng. Này nhà ít người thế đủ ăn. Cái là trời nóng này chịu khó vào bếp làm tí giảm cân các bạn. Em không béo gì. Qua chẳng có ai buồn mua về nghịch làm tí để buồn. Em vừa rửa sạch xong rồi em chia nhỏ nó ra, sẽ chiên nó nhanh quá, không để mình to chiên lâu lắm. Đây, chỉ cái này thôi, miếng này thôi, vừa ăn đủ ăn. Kiến quá, kiến. Cái đùi này phải khía khía ra một tí, nó lâu chín. Khía nó ra, ngấm gia vị bên trong. Cái này ok đấy. Em mới làm nên là quay bằng cái điện thoại này nó hơi mờ, nó bắt hình kém lắm. Em vẫn đang dùng con iPhone 5 của Đô Sĩ, mua tiền đầu tư. Đấy, con chưa này ăn ngập mồm. Em từ bé đã phải làm cơm rồi nên là việc vào bếp thì không ngại lắm, chỉ sợ mình lười thôi, chứ con này nấu thì cũng ok. Nó có này khủng thế này.
Sau một khoảng thời gian ướp rồi chúng ta bắt đầu chiên nhé. Đấy, ướp nó ngấm này này. Ý, ngon không? Bác nhìn này phê không? Thơm mùi mắc khén. Cho đổ dầu vào nhé. Cho nó ngập một chảo được. Đấy, kiểu đấy. Bật bếp lên, đợi dầu nó sôi lên thì ta cho vào. Ok, tên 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 tên, sắp có ăn rồi. Thơm, dạ, thơm. Mà tí nữa không biết là ăn có ra gì không. Em mới làm video mà dạo này cũng đang bị ốm, tai bị ù quá, nói không được to lắm. Các bác cố gắng xem nhé. Âu này mình ăn chắc không hết rồi. Cả nhà. Dầu nó bắt đầu sôi, cho vào chiên. Trời nó hơi tối, cái ánh sáng kém. Dầu sôi đấy các bạn. Bỏ quá. Ăn này sao giảm cân được. Sướng cái mồm khổ thân đấy. Trở về, đi ra ăn nè. Bác thấy thế nào? Bác xem này hay thì nhớ cho em một like nhé, một subscribe nhé. Chia sẻ cho em cho kênh em nó phát triển. Này chắc giá tổng độ 30 phút là ok. Bởi vì cái đùi gà em đã khía ra hết rồi, ra nó sẽ nhanh chín hơn.
Đấy các bác nhìn này, đường nó vàng này, đường nét kém quá. Đấy, ok đấy, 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 thấy chưa? Tuyệt vời. Thì mình để một tí nữa cho nó vàng hẳn đấy. Các bác ngửi cái mùi thơm, thơm lắm. Chỉ một tí nữa thôi là ta có đồ ăn rồi. Đã. Cái này hôm nay em còn không cho ít gừng vào, cho ít gừng vào nữa thì ngon hơn. Căn bản là vội quá. Bây giờ cũng đang đói mà. Không chịu. Wow. Thôi, bây giờ để em gấp vào đĩa nhé. Phèn. Các bác nhìn thấy xả với mắc khén này nó dính như này, nên là ok nhé. Đó, xả cũng không cháy luôn. Ok, đã xong. Mời các bác cắt cơ nhé. Tuyệt vời. Ok. Ăn ngon. Nước thì tượng cái nào nữa. Ngon quá.
Đó. Thôi em xin tạm dừng video ở đây. Hẹn gặp các bác trong các video lần sau. Các bác nhớ like và chia sẻ giúp em nha, đăng ký kênh nữa. Ok, tạm biệt. Ok.